Bất ngờ, sống sót kỳ diệu sau động đất Myanmar, bí ẩn tâm linh nào đang diễn ra? Một người sống sót sau 5 ngày vùi sâu trong đống đổ nát. Một cậu bé 13 tuổi từng thốt lên lời tiên tri khiến cả mạng xã hội rợn người. Và một vị tu sĩ lặng thầm bước qua từng miền đất Indonesia. Không một lời phô trương, nhưng đi tới đâu, mọi người đều quan tâm tới đấy. Chỉ thiền trong đêm, cầu nguyện cho những linh hồn chưa kịp về nhà. Tất cả đều đã xảy ra. Liệu đây là chuỗi trùng hợp tình cờ? Hay là một bàn tay vô hình đang âm thầm sắp đặt nhân quả? Bạn không cần phải tin, nhưng một khi sự sống ngoạn mục ấy đã ứng nghiệm từ lời nói cách đây nhiều tháng, thì đây không còn là chuyện hoang đường. Hãy giữ bình tĩnh và lắng nghe cho đến cuối cùng. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Myanmar, vùng đất Phật giáo từng nổi danh với hàng vạn ngôi chùa dát vàng, nơi tiếng chuông chùa mỗi sáng vọng khắp đồi núi, giờ đây trở thành một vết thương há miệng giữa lòng Đông Nam Á. Một trận động đất ập đến như thể cả trời đất nín thở, chôn vùi hàng ngàn sinh mạng trong im lặng. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, quá dữ dội. Những mái nhà biến mất chỉ trong chớp mắt, những con phố quen thuộc biến thành màng màu xám tro, và những tiếng gọi nhau trong vô vọng dần bị nuốt chửng bởi những lớp đất đá lạnh lẽo. Trong bầu không khí ấy, người ta không còn phân biệt được đâu là âm thanh của sự sống, đâu là tiếng thở dài của tử thần. Lực lượng cứu hộ, những bàn tay từ khắp nơi trên thế giới đổ về như những tia hy vọng cuối cùng giữa một Myanmar đổ nát. Họ đào, họ cậy từng viên gạch, họ cố giữ lấy từng nhịp thở yếu ớt còn sót lại. Và rồi, điều kỳ diệu đã xảy ra. Một chàng trai còn sống sót sau 5 ngày bị vùi lấp dưới tầng hầm của khách sạn Anahar. Không nước, không thức ăn, không ánh sáng. Chỉ có niềm tin, một thứ mà không ai lý giải được, nhưng lại đủ mạnh để giữ một người sống sót giữa địa ngục. Thông tin này lan đi khắp thế giới như một làn sóng lặng lẽ nhưng sâu sắc. Bởi giữa khung cảnh tuyệt vọng, phép màu là điều duy nhất còn đủ sức lay động lòng người. Tuy nhiên, không phải ai cũng tìm được phép màu ấy. Những người lính từ Việt Nam, Thổ Nhĩ Kỳ và chính Myanmar vẫn miệt mài tìm kiếm. Những tấm vải trắng dần thay thế cho âm thanh. Có những đứa trẻ không còn ai thân thích. Có những người mẹ ngồi im trước đống đổ nát, nơi từng là mái ấm, để chờ một điều gì đó, hoặc là phép màu, hoặc là sự chấp nhận. Nhưng điều khiến nhiều người rùng mình hơn cả, không phải chỉ là thiệt hại vật chất hay con số thương vong, mà là sự trùng khớp đáng kinh ngạc với một lời tiên tri từng được lan truyền trước đó. Một cậu bé khi ấy 13 tuổi, từng gây xôn xao mạng xã hội với đôi mắt u uẩn và những lời cảnh báo lạnh, sống lưng kèm theo đó là lòng trắc ẩn, đã nói rằng sẽ có một vùng đất rung chuyển, sẽ có linh hồn bị mắc kẹt và một người tu hành đang trên đường đi, không đến nơi ấy, nhưng trái tim và năng lượng của ông sẽ phủ khắp những vùng đất đau thương. Không ai ngờ, những lời ấy đang dần ứng nghiệm. Trong khi Myanmar chìm trong mất mát, ở một đất nước khác, Indonesia, nơi cách đó cả ngàn cây số, một đoàn người ăn mặc y áo chấp vá, vẫn đang gặp khó khăn trong vấn đề xin bộ hành tại đất nước sở tại, nhưng vẫn lặng lẽ, âm thầm cầu nguyện từng đêm, không kèn, không trống. Chỉ một lòng hướng về Phật Pháp và thấu hiểu mọi sự mà người dân Myanmar đang phải gánh chịu. Và trong ấy, người mà mọi người luôn dõi theo là Sư Thầy Thích Minh Tuệ. Người dân nơi đây, nhiều người không biết đoàn từ đâu đến. Họ chỉ biết, khi hoàng hôn buông xuống, bóng dáng cả đoàn lại ngồi thiền ở những bãi đất trống, hoặc trong một mái chùa cổ nhỏ bé nào đó, âm thầm cầu nguyện cho những linh hồn đã khuất và những sinh mạng đang kẹt lại giữa các lớp bê tông nặng nề ở Myanmar xa xôi. Không ai nghe thấy những lời đoàn tụng, nhưng kỳ lạ thay, nơi đoàn đi qua, trẻ con thôi quấy khóc, người già bớt nặng lòng, và ngay cả những con vật cũng lặng lẽ ngồi gần như thể lắng nghe một ngôn ngữ không lời. Có người bảo đoàn đang kết nối với thế giới vô hình. Có người lại tin đoàn là người mang năng lượng chữa lành mà Phật Pháp đã chọn để gửi gắm. Nhưng điều ai cũng cảm nhận được là mỗi đêm đoàn xuất hiện, không gian quanh đó trở nên tĩnh hơn, sâu hơn, như thế thời gian cũng chậm lại, để linh hồn những kẻ đã ra đi có một cơ hội được lắng nghe. Tầm ảnh hưởng của một người đàn ông trong đoàn ấy lan đi không bằng micro, không bằng video triệu view, mà bằng một thứ cảm nhận bản năng mà con người vốn dĩ vẫn mang theo trong huyết mạch. Cảm nhận về sự hiện diện của cái thiện,
về sự tồn tại của một sức mạnh nào đó không nhìn thấy, nhưng không ai có thể phủ nhận. Trong bối cảnh hàng ngàn người ở Myanmar vẫn còn đang mất tích, khi mà từng phút từng giây đều là cuộc giằng co giữa sống và chết, thì sự hiện diện của ông ở Indonesia, một nơi tưởng chừng chẳng liên quan gì, lại khiến nhiều người thức tỉnh. Bởi sự liên kết giữa các vùng đất, các linh hồn, các tai ương, đôi khi không tuân theo luật logic nào, mà vận hành theo nhân, quả, tâm, nguyện. Từ sâu trong những đêm tĩnh mịch nơi Indonesia, những lời cầu nguyện không tên ấy được truyền đi như làn gió mỏng bay qua hàng dặm trời, len lỏi vào đêm dài ở Myanmar. Ai đó giữa vùng đổ nát, đột nhiên bình tâm. Một người lính mất phương hướng, chợt thấy trái tim mình sáng hơn. Một linh hồn chưa thể siêu thoát, dường như đã được gọi tên. Có thể đó chỉ là sự trùng hợp, nhưng với nhiều người, đó là sự linh ứng. Một thời gian trước, khi cơn địa chấn kinh hoàng rung chuyển Myanmar, cộng đồng mạng từng rung động bởi một đoạn video ngắn quay tại một vùng quê xa xôi ở châu Á. Trong khung hình giản dị, một cậu bé khi ấy chỉ mới 13 tuổi, ngồi khoanh chân trên chiếc chiếu cũ, ánh mắt không chớp và lời nói như vọng ra từ một thế giới khác. Ở đó sẽ có máu. Có những người đi nhưng không trở lại, có tiếng khóc không ai nghe, và một người đang đi bộ, không đến nơi ấy, nhưng tâm lực của người đó sẽ là chiếc cầu giữa hai thế giới. Khi ấy, không ít người cho rằng đó chỉ là trò dàn dựng rẻ tiền, một cách thu hút sự chú ý trong thời đại nhiễu loạn thông tin. Nhưng từng câu, từng lời, từng hình ảnh trong đoạn tiên đoán ấy, giờ đây, sau thảm họa Myanmar, bỗng hiện về như một vết dao rạch ngang sự hoài nghi. Không ai ngờ, cơn địa chấn thật sự đã xảy ra. Không ai tưởng tượng nổi con số thương vong lên đến hàng ngàn người, và vẫn còn hàng trăm sinh mệnh đang mắc kẹt giữa đống đổ nát. Nhưng điều khiến người ta lạnh sống lưng không chỉ là những thiệt hại về thể xác, mà là sự trùng khớp đến ám ảnh giữa lời tiên tri của cậu bé năm nào và thực tế đang diễn ra từng giờ. Cậu nói, con thấy rắn, những con rắn lớn cuộn quanh người ta, siết lấy họ. Con thấy máu đỏ khắp đất, có tiếng cầu cứu. Có một người sẽ bị ngã giữa phố mà không ai cứu được. Người ta gọi đó là biểu tượng. Có người thì bảo cậu bé ấy bị ảnh hưởng bởi truyền thông. Nhưng càng ngày, những chi tiết mà cậu từng nói lại càng khiến dư luận phải nín lặng. Bởi vài ngày sau trận động đất, tại một con phố nhỏ ở Myanmar, một nhà sư nổi tiếng vì lòng từ bi và công đức đã bị sát hại giữa ban ngày, ngay giữa đường phố, đông người. Không ai dám lao đến, không ai kịp ra tay. Đạn nổ, tiếng la hét vang lên và rồi im bặt. Hình ảnh máu loang dưới chân bậc tu hành ấy, hình ảnh những đôi mắt kinh hoàng bất lực nhìn theo mà không dám hành động, giống y như những gì cậu bé từng mô tả. Không sót một chi tiết, người ta bắt đầu lật lại đoạn video. Những dòng chữ từng bị coi là giật gân, giờ đây trở thành tài liệu được phân tích từng khung hình, từng tần số âm thanh. Có nhà nghiên cứu tâm linh cho rằng cậu bé có thể là hiện thân của một linh hồn đặc biệt, một người truyền thông điệp từ thế giới bên kia. Có người thì đặt giả thuyết đây là chuỗi nhân quả đã được lập trình sẵn mà cậu chỉ là người nghe được. Dù là cách hiểu nào, vẫn không thể phủ nhận những gì đang diễn ra tại Myanmar không đơn thuần là một thảm họa thiên nhiên. Và giữa lúc người người hoang mang tìm kiếm lý giải cho chuỗi trùng hợp kỳ lạ ấy, thì một hình ảnh khác lặng lẽ xuất hiện. Không gào thét, không tuyên truyền, không công bố ầm ĩ trên mạng xã hội. Chỉ là một đoàn bộ hành, nhưng trong đó có một người đàn ông đang toàn tâm toàn ý đi bộ tới miền đất Phật Ấn Độ. Không ai biết người đó đã đi bao lâu. Cũng chẳng ai rõ vì sao ông lại chọn Indonesia, chứ không phải Myanmar, nơi đang gào thét cầu cứu. Nhưng một số nhà sư trong vùng, sau khi nhìn thấy dáng hình ấy, đã im lặng quỳ xuống. Họ bảo, người ấy đang giữ chánh niệm cho cả một vùng đất. Không có thuyết pháp. Chỉ có những đêm lặng lẽ, nơi những thân ảnh ngồi bất động dưới ánh trăng. Những lời cầu nguyện không phát ra thành tiếng. Những câu kinh không dành cho người sống đang lắng nghe, mà là dành cho những linh hồn đang kêu gào trong cõi vô hình. Người dân bản địa bắt đầu để ý. Có đứa trẻ quấy khóc cả tháng trời, bỗng ngủ ngoan sau một đêm ông ngồi thiền dưới gốc cây cổ thụ. Có cụ già nằm liệt giường, bảo rằng trong giấc mơ thấy mình bước đi trong ánh sáng. Và phía trước có một người dẫn đường, mặc áo nâu, không nói một lời. Từng câu chuyện nhỏ ấy, từng chi tiết tưởng chừng vô lý ấy, ghép lại, tạo thành một bức tranh không ai có thể làm ngơ. Khi thế giới hữu hình rối loạn,
Một ai đó đang lặng thinh giữ lấy thế giới vô hình khỏi sụp đổ. Và cũng lúc này, những lời cậu bé tiên tri từng nói lại hiện lên. Người đó sẽ không đến nơi có địa chấn. Người đó sẽ đến nơi yên tĩnh hơn để giữ vững tâm giới. Nếu không, những linh hồn sẽ không còn đường trở về. Giới nghiên cứu bắt đầu thảo luận. Các nhóm tín ngưỡng truyền thống tại Đông Nam Á, vốn thường xuyên có mối liên hệ tâm linh xuyên biên giới, cho rằng đây không phải là sự tình cờ. Một số nhà sư già từng ẩn tu tại Tây Tạng, khi nghe về những hành vi lạ của cậu bé tiên tri, đã đồng loạt viết thư tay, một hình thức hiếm hoi trong thời đại số hóa, gửi đến một địa chỉ vô danh tại Indonesia. Trong thư chỉ viết đúng một dòng: hãy giữ vững định lực, vì Ngài đang gánh phần tối tăm của nhân loại mà người khác không nhìn thấy. Còn người đàn ông ấy thì vẫn đi, vẫn thiền, vẫn niệm, không trả lời báo chí, không nhận bất kỳ sự sùng bái nào. Một nhà báo quốc tế từng may mắn ghi lại hình ảnh ông ngồi trong một chùa cổ với hàng trăm ngọn nến lung linh phản chiếu lên tường đá rêu phong. Tấm ảnh sau đó lan truyền nhanh chóng, được cư dân mạng gọi là khoảnh khắc yên bình giữa cơn giông dữ. Người ta không cần biết ông tên gì, không cần hiểu đạo ông theo là gì. Chỉ cần biết, khi ông ngồi đó, người ta tin rằng linh hồn những người đã khuất ở Myanmar có nơi để quay về. Đó không còn là chuyện của tôn giáo, đó là chuyện của con người với con người. Khi ai đó dám gánh một phần nỗi đau chung trong âm thầm, không cần ai biết đến. Sau cơn địa chấn tại Myanmar, những đợt rung chấn dư âm vẫn tiếp tục cày xới lòng đất. Nhưng còn một loại chấn động khác, âm thầm, mãnh liệt và sâu xa hơn, bắt đầu lan tỏa trong lòng người dân Đông Nam Á. Đó là nỗi bất an không tên, là cảm giác lạnh gáy khi một loạt sự kiện bí ẩn lần lượt xảy ra. Đúng như lời tiên tri đã được nói trước. Tại một tu viện lớn ở ngoài ô thành phố Merau, nơi từng là biểu tượng thanh tịnh và tu tập, một vụ thảm sát kinh hoàng bất ngờ xảy ra trong đêm mưa. 22 người thiệt mạng, trong đó có 3 nhà sư đã sống ẩn cư suốt mười mấy năm qua. Những bức tượng Phật bị đập vỡ, những cuốn kinh cổ cháy dở. Không ai nghe thấy tiếng nổ, không ai thấy hung thủ. Chỉ có những mảnh kín vỡ, những vết máu loang khắp nền đá lạnh buốt. Một số người dân kể rằng họ thấy những bóng đen chạy vụt qua trong màn mưa, không có chân, không có tiếng động. Chỉ là những hình thể mờ ảo như khói, biến mất khi vừa chạm vào ánh đèn. Lời tiên tri khi ấy lại vang vọng trong trí nhớ những người đã từng nghe. Có nơi vốn là chốn linh thiêng, sẽ ngập máu và than khóc. Những linh hồn không siêu thoát sẽ tụ lại, kêu gào trong im lặng. Cảm giác rợn người dần trở thành niềm tin mù mịt. Người dân Myanmar bắt đầu kể cho nhau nghe về những giấc mơ lạ. Có người thấy mình đi giữa đống đổ nát, lạc vào một ngôi chùa cũ, nơi từng bức tượng đều khóc. Có người mơ thấy những đứa trẻ không có mặt chỉ tay về phía cổng làng, miệng mấp máy nhưng không phát ra âm thanh. Không chỉ những người mê tín mới cảm nhận được bầu không khí u ám ấy. Ngay cả các tổ chức nhân đạo quốc tế cũng ghi nhận những hiện tượng lạ. Máy móc cứu hộ bị ngắt kết nối hàng loạt mà không rõ nguyên nhân. Chó nghiệp vụ đột nhiên tru lên không lý do, rồi từ chối vào hiện trường. Lính cứu hộ báo cáo cảm thấy đau đầu, tim đập loạn, hoặc rơi vào trạng thái hoảng loạn khi tiếp cận những khu vực từng là nơi tu hành. Đó là lúc câu hỏi bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trên các diễn đàn lớn. Phải chăng đây không chỉ là một thảm họa tự nhiên? Phải chăng có điều gì đó đang hiện hữu, nhưng chưa ai dám gọi tên? Người dân thì thầm gọi đó là linh khí lạc lối, những vòng hồn bất định, những cơn đau không lời. Và trong cơn hỗn loạn ấy, tất cả ánh mắt lại hướng về một nơi hoàn toàn không liên quan đến Myanmar về mặt địa lý, nhưng lại có mối dây kết nối vô hình với từng linh hồn đang kêu cứu. Indonesia, cụ thể hơn là một vùng hẻo lánh nằm sâu trong khu rừng Java, nơi một người tu hành áo nâu vẫn lặng lẽ thiền định mỗi đêm. Ông không nói nhiều, không giảng dạy, không truyền đạo. Nhưng kỳ lạ thay, những ai từng tiếp xúc với ông đều kể rằng họ cảm thấy như có ai đó chạm vào tâm can mình, không bằng lời, mà bằng một thứ ánh sáng lặng lẽ. Trong ngôi làng nhỏ nơi ông dừng chân, dân bản địa gọi ông bằng nhiều cái tên: người giữ cổng linh hồn, kẻ gọi gió, hay đơn giản hơn, người đến từ biên giới giữa hai thế giới. Trẻ em thôi mộng mị, người lớn không còn thức trắng đêm. Một phụ nữ từng mất cả gia đình trong vụ lở đất ở Myanmar sau khi gặp ông đã khóc đến kiệt sức rồi ngủ thiếp đi. Lần đầu tiên sau nhiều tuần, một đêm nọ, trong ngôi chùa cổ được phủ rêu xanh và đá lạnh,
ông ngồi bất động suốt 6 tiếng đồng hồ. Sau đó, những người làng kể rằng họ nghe thấy tiếng chuông vọng lên từ phía rừng già, dù không có ai gõ chuông vào thời điểm đó. Một nhà sư bản địa, sau khi chứng kiến hiện tượng ấy, chỉ khẽ lẩm bẩm: có linh hồn vừa được dẫn lối. Giới tâm linh cho rằng, người đàn ông ấy đang thiết lập lại trật tự giữa âm và dương bằng cách cân bằng năng lượng nơi ông đặt chân. Họ cho rằng, nếu không có ai giữ lấy tầng linh giới, thì hậu quả sau một thảm họa sẽ không chỉ nằm ở thân xác, mà còn lan rộng sang phần hồn của cả vùng đất, khiến những vết thương không bao giờ lành lại. Tại Myanmar, người ta bắt đầu dựng các bàn thờ đơn sơ giữa đống đổ nát, không có tượng Phật. Chỉ là vài que nhang cắm vội và tờ giấy ghi dòng chữ run rẩy xin dẫn họ về. Những người làm công tác cứu hộ cũng bắt đầu mang theo bùa chú, ảnh thánh, vòng tràng hạt, không phải vì mê tín, mà là vì cảm thấy cần được bảo vệ. Một người cho rằng sự hiện diện của người tu hành kia không chỉ là biểu tượng cho lòng từ bi, mà còn là một mắt xích thiết yếu để ngăn dòng nhân quả đang cuộn trào. Nếu không có ông, những lời tiên tri sẽ tiếp tục ứng nghiệm theo cách đau đớn hơn. Bởi cậu bé ngày nào đã nói rõ, nếu không ai giữ tâm, rắn lớn sẽ nuốt chửng tất cả. Rắn lớn, hai từ ấy ban đầu chỉ được xem là hình ảnh ẩn dụ, nhưng giờ đây nó bắt đầu xuất hiện trong giấc mơ của hàng trăm người ở Myanmar, ở Thái Lan và thậm chí cả ở miền Tây Việt Nam. Một sinh vật dài bất tận, không có mắt, chỉ có một miệng sâu hóm đang gầm gừ giữa màn đêm, không nuốt người, mà nuốt ánh sáng, và người duy nhất không sợ nó là người đang thiền ở Indonesia. Đó là khi cả vùng đất ấy như được bao phủ bởi một lớp sương mờ vô hình, không phải sương núi, không phải khói, mà là năng lượng. Một thứ mà chỉ những ai đã từng đứng trước cái chết rồi sống lại mới hiểu. Sự hiện diện của hy vọng trong hình hài một con người lặng lẽ. Không ai biết chính xác lý do vì sao những ngôi chùa ở Indonesia, vốn tĩnh mịch, ít người lui tới, nay lại đông người đến viếng hơn bao giờ hết. Họ không đến để cúng bái cầu tài, cũng chẳng phải để cầu duyên, cầu danh như những cuộc hành hương thông thường. Những người đến đây, từ những bà mẹ mất con trong thảm họa Myanmar, những người lính từng đào xác từ trong đống gạch nát, đến cả những kẻ từng chối bỏ tâm linh, đều đến vì một thứ duy nhất: niềm tin rằng vẫn còn ai đó đang lắng nghe nỗi đau của họ, và họ tin vào người ấy. Người đàn ông vẫn lặng lẽ ngồi dưới mái chùa rêu phong, không cầu kinh rầm rộ, không tụng niệm cho đông người nghe. Nhưng từng hơi thở ông tỏa ra lại như sợi chỉ nối thẳng đến những linh hồn đang vật vờ giữa hai bờ sinh tử. Giữa cơn đại hỏa khốc liệt, khi con người chỉ còn biết nắm lấy tay nhau mà khóc, thì ở một đất nước cách đó hàng ngàn cây số, một cánh cửa khác đã được mở ra. Không phải là cánh cửa gỗ, không có bản lề, càng không có khóa. Đó là cánh cửa vô hình, nơi những linh hồn chưa thể ra đi tìm về, nơi người sống chưa thể quên để tìm thấy sự nhẹ nhõm. Một tu sĩ bản địa tại ngôi chùa cổ phụ phía tây đảo Java từng kể lại trong sự xúc động: đêm đó, tôi đang thiền thì thấy những cây bóng lướt qua như khói sương. Tôi nghĩ mình mờ, nhưng khi mở mắt, chúng vẫn ở đó, đứng ngoài cửa sổ, không đáng sợ, không đe dọa, chỉ lặng lẽ đứng như đang đợi ai dẫn đường. Họ không biết nói với ai, không có ngôn ngữ. Nhưng bằng cách nào đó, ông ấy, người tu hành từ phương xa, hiểu được. Ông không gọi tên họ, ông không hỏi quá khứ họ ra sao, chỉ ngồi đó, nhắm mắt và chắp tay. Không cầu xin điều gì, không hứa hẹn điều gì, chỉ đơn giản là chấp nhận sự tồn tại của họ. Và chính điều đó mới khiến người ta rơi nước mắt. Tại Myanmar, những cuộc tìm kiếm vẫn tiếp tục diễn ra trong hy vọng lẫn tuyệt vọng. Nhưng một hiện tượng lạ đang khiến giới cứu hộ đau đầu. Những khu vực tưởng như đã được rà soát kỹ lưỡng, vẫn phát hiện thêm những thi thể hoặc có dấu hiệu người còn sống. Không theo logic, không theo bản đồ. Chỉ sau những đêm trăng, khi tiếng gió rít qua vách đá, những dấu hiệu mới lại xuất hiện. Như thể ai đó từ thế giới bên kia đang dẫn đường cho người trần. Một lính cứu hộ quốc tế kể lại rằng, trong một đêm trực tại điểm nóng, anh đã nằm mơ thấy một phụ nữ mặc áo trắng, dắt theo một bé gái. Họ không nói gì, chỉ đứng bên dưới một tảng đá. Sáng hôm sau, theo cảm giác vô thức, anh đến đúng vị trí ấy và tìm thấy hai thi thể còn nguyên vẹn. Người mẹ vẫn ôm con, mắt mở, như đang chờ ai đó đưa họ về nhà. Khi được hỏi lý do vì sao anh lại tin vào giấc mơ, người lính chỉ lắc đầu. Vì tôi có cảm giác, có ai đó đã gửi họ đến với tôi. Không ai nhắc tên. Nhưng trong những cuộc trò chuyện thì thầm sao giờ làm.
trong những ánh mắt nhìn về phương Tây xa xôi, nơi mặt trời lặn phía Indonesia, cái tên ấy dần trở thành một biểu tượng không lời. Người giữ cầu nối giữa hai thế giới. Ông không cứu người bằng thuốc, không đưa ra chiến lược giải cứu, nhưng ông giữ vững những gì mắt người thường không thấy được. Đó là sự thanh tịnh, là niềm tin, là tâm thức tỉnh. Chưa từng có một lời phô trương nào về hành trình của ông. Chưa từng có một dòng tin nào xuất hiện trên truyền thông chính thống. Nhưng kỳ lạ thay, tâm lực ấy lại được cảm nhận rõ rệt tại những nơi tang thương nhất. Có thể là một tiếng gió lạ lướt qua má của người mẹ đang khóc. Có thể là ánh nắng xuyên qua mảnh tường vỡ đổ. Hoặc đơn giản là một cảm giác bình yên rất khẽ khàng trong lòng người sống sót khi họ nghĩ rằng không ai còn nhớ đến họ nữa. Một đứa trẻ sống sót sau 7 ngày mắc kẹt trong đống bê tông khi được kéo ra đã thì thào: "Con không sợ, vì mỗi tối con đều nghe tiếng ai đó đọc kinh gần bên." Ai đọc? Không ai rõ. Chỉ biết rằng một người đang thiền ở Indonesia vẫn giữ vững nhịp thở, vẫn điều tâm qua từng cơn gió thổi từ Tây sang Đông. Nhiều người trong giới nghiên cứu tâm linh cho rằng ông đang thi triển một dạng thiền chuyển tâm cộng hưởng, nơi tâm lực mạnh đủ để tạo ra ảnh hưởng ở cấp độ linh giới mà không cần tiếp xúc vật lý. Nghe có vẻ khó tin, nhưng những người từng trải qua thập tử nhất sinh sau động đất lại cảm nhận rõ hơn ai hết. Bởi khi tuyệt vọng đến tột độ, người ta có thể cảm nhận những điều mà khoa học chưa bao giờ chạm tới. Không phải ai cũng tin, và người đàn ông ấy chưa từng ép ai tin. Nhưng chỉ cần ông còn ở đó, vẫn bước đi mỗi ngày, vẫn ngồi lại mỗi đêm là đủ để hàng trăm, hàng ngàn người cảm thấy rằng mình không bị bỏ lại. Sự hiện diện ấy không phải là cứu rỗi, mà là một nhịp cầu âm thầm đưa những linh hồn đang lang thang quay trở về đúng nơi họ thuộc về. Không có cờ hoa, không có biểu ngữ, không có lời tung hô, chỉ có im lặng, chấp nhận và từ bi. Người ta thường nhắc đến nhân quả như một triết lý cao xa, như lời dạy trong sách vở, hay những câu nói để răn đe nhau lúc cùng quẫn. Nhưng giữa tâm trấn của một thảm họa, khi đất dưới chân nứt toác, khi máu thấm xuống từng khe đá, khi linh hồn của người sống lẫn người chết không còn phân biệt ranh giới, thì nhân quả không còn là một khái niệm mà là thứ hiện hữu, rõ ràng, âm ỉ và không ai có thể lẩn tránh. Ở Myanmar, những ngôi làng biến mất chỉ trong một đêm. Có nơi, từng gia đình gắn bó qua bao thế hệ, giờ chỉ còn lại một vết lõm nơi mặt đất. Không còn tường, không còn ảnh thờ, không còn tên tuổi. Những người còn sống sót bước đi trong câm lặng. Họ không khóc nữa, không phải vì họ mạnh mẽ hơn, mà vì họ đã khóc đến mức khô cả nước mắt. Và trong những cuộc họp kín giữa các nhóm cứu hộ quốc tế, một cụm từ bắt đầu được nhắc đến nhiều hơn: vùng linh lực, rạn nứt. Các chuyên gia địa chất thì cho rằng đó là điểm đứt gãy chưa từng được ghi nhận. Nhưng những người làm công tác tâm linh thì lại khẳng định nơi ấy từng chứa quá nhiều oán khí, những oan hồn chưa được siêu thoát, những vết thương của chiến tranh, của bất công, của tội lỗi chưa từng được sám hối. Và khi mọi thứ đạt đến ngưỡng, đất trời phản ứng. Trong khoảnh khắc ấy, một điều kỳ lạ xảy ra. Người dân Myanmar bắt đầu tìm về thiền định. Không phải theo phong trào, không phải để tìm bình an nhất thời. Họ thiền giữa đống đổ nát bên cạnh mộ tạm của người thân. Hoặc đơn giản, ngồi bất động trước ngôi nhà đã mất. Như thể, trong im lặng ấy, họ đang đối thoại với những linh hồn vẫn quanh quẩn chưa rời đi. Một bà cụ 80 tuổi, người mất toàn bộ gia đình trong vụ sụp đổ ở bang Rakhine, đã nói trong tiếng thì thầm: "Tôi không biết mình đang chờ gì, nhưng tôi cảm thấy có ai đó đang tụng kinh cho con tôi, từ một nơi rất xa." Ở Indonesia, thầy Minh Tuệ vẫn lặng lẽ đi bộ hành từ làng này sang làng khác, đôi khi chỉ để dừng lại dưới một tán cây cổ thụ, nhắm mắt thiền qua đêm. Người ta thấy ông ngồi thiền giữa cánh đồng cháy nắng, giữa bãi biển gió rít, hoặc bên bậc thềm một ngôi chùa không ai lui tới. Không ai hiểu rõ hết được tâm ý của ông nghĩ gì, giúp bằng cách nào. Chỉ biết rằng, ở bất kỳ nơi nào ông đặt chân đến, đêm đó, những người mất ngủ sẽ có giấc mơ lạ. Một chiếc cầu gỗ dài nối từ đất liền sang một vùng ánh sáng, và có ai đó đang chờ họ phía bên kia. Những giấc mơ lặp lại, ở nhiều người, ở nhiều vùng, với hình ảnh giống hết nhau. Không thể là sự trùng hợp, không thể là tưởng tượng cá nhân. Và rồi, một đêm, trong một ngôi chùa đã bị bỏ hoang nhiều năm trên đảo Sumatra, một nhóm tín đồ phát hiện một người đàn ông đang ngồi giữa gian chính điện. Trước tượng Phật bị gãy, mất một cánh tay. Họ không dám vào, chỉ đứng từ xa quan sát. Nhưng một trong số họ,
Một người đàn ông từng suýt mất mạng trong cơn động đất năm 2018 đã bước tới, quỳ rụp xuống và hỏi liệu nhân quả có thể dừng lại không? Nếu chúng ta nhận ra nó quá muộn. Ông không trả lời ngay. Gió thổi qua cuốn tung lớp bụi mỏng trên bệ thờ. Rồi, bằng một giọng trầm tĩnh như từng viên đá được đặt đúng vị trí, ông chỉ nói: không ai sinh ra đã hoàn hảo, nhưng khi ta dừng gieo hận, nghiệp bắt đầu tan. Khi ta thắp lại lòng từ bi, con đường mới mở ra. Không phải ai cũng hiểu hết ý nghĩa lời ấy, nhưng tất cả đều cảm nhận được. Đó không phải là lý thuyết, đó là cách một người sống. Và bằng chính đời sống của mình, ông đã tạo nên năng lượng cho những vùng đất từng chịu tổn thương. Trở lại Myanmar, vào một buổi sớm, khi sương mờ chưa kịp tan, có một nhóm người tập trung tại ngôi chùa đổ nát nơi từng xảy ra vụ thảm sát. Họ không dựng lại tượng Phật, không treo cờ phướn. Họ chỉ quét dọn, đốt hương và để lại một mảnh giấy: nếu có ai còn chưa đi, xin hãy về. Sau hôm đó, khu vực ấy không còn xảy ra hiện tượng tâm linh kỳ quái như trước. Không còn những bóng đen, không còn tiếng khóc nửa đêm. Một cảm giác yên bình, mong manh nhưng thật sự bao trùm nơi ấy. Đó là khi người ta bắt đầu tin. Có những cuộc giải cứu không cần đến xe cứu thương hay máy dò nhiệt. Có những vết thương không nằm trên da thịt mà nằm sâu trong linh hồn của một dân tộc. Và có những người không cứu bằng tay mà bằng sự hiện diện. Hãy đợi một tuần nữa, chúng ta sẽ biết được toàn bộ sự thật từ lời tiên tri. Không ai biết kết quả là gì. Một số người bảo là bịa chuyện. Vậy thì chúng ta hãy đợi, xem phép màu gì sẽ xảy ra. Nhưng phần lớn tin rằng nơi đang có những linh hồn chờ một tiếng gọi, một lời cầu kinh, một ánh sáng để được dẫn về. Myanmar, sau tất cả, vẫn chưa hoàn toàn yên bình. Nhưng cơn cuồng nộ dữ dội nhất không nằm ở lòng đất mà nằm trong trái tim con người đã bắt đầu lắng xuống. Không phải vì ai đó đến để hóa giải, mà vì một người không cần đến đã ngồi lại ở một nơi khác thay chúng ta giữ lấy ánh sáng. Và như lời cậu bé tiên tri từng nói, khi con người còn nhớ đến từ bi, bóng tối sẽ không thể nuốt trọn mọi thứ. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!